Monsieur le Ducteau, nous sommes très heureux, très flattés de vous accueillir ici à l'ERTF pour la première fois sur la 3e chaîne. Après ces documents que nous venons de présenter, dites-nous quels étaient vos sentiments les paraphants. Cô cũng hiểu rằng là chúng tôi đã tiến hành một cuộc chiến tranh để mà giải phóng miền Nam, bảo vệ miền Bắc, tiến tới thống nhất Tổ quốc trên 10 năm nay. Có thể là một cuộc chiến tranh rất là gay go và nhiều thử thách. Comme vous le savez, nous avons entrepris une guerre de libération du Sud-Vietnam et de défense du Nord-Vietnam pendant plus de 10 ans, une guerre meurtrière, une guerre avec de multiples épreuves. Và cũng có thể nói là một cuộc chiến tranh ác liệt nhất trong cái phong trào giải phóng dân tộc bị áp bức trên toàn thế giới. Je peux également dire que c'est une guerre aussi la plus meurtrière dans l'histoire du mouvement de libération nationale dans le monde. Ngày nay chúng tôi đã ký kết được một cái bản hiệp định Mỹ phải tôn trọng cái độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của nhân dân Việt Nam và tôn trọng cái quyền tự quyết của nhân dân Việt Nam. Đó là một cái thắng lợi rất lớn của nhân dân Việt Nam chúng tôi. Maintenant, nous sommes parvenus à un accord avec la partie américaine. Les États-Unis s'engagent à respecter l'indépendance, la souveraineté, l'unité et l'intégrité territoriale du Vietnam, à respecter le droit d'autodétermination de la population sud-vietnamienne. C'est donc une très grande victoire de notre peuple. Cho nên ngày nay đã ký kết được bản hiệp định đó, đó là một cái niềm vui mừng và tự hào của nhân dân Việt Nam chúng tôi. Naturellement, avec la signature de l'accord, le peuple vietnamien manifeste une joie immense et en même temps une grande fierté. Cái kết quả đó là do bao nhiêu xương máu của các chiến sĩ, của các đồng chí chúng tôi và nhân dân chúng tôi đã chiến đấu rất là dũng cảm và đầy hy sinh trong trên 10 năm qua. C'est là le résultat des immenses sacrifices consentis par nos camarades, par notre peuple durant plus de 10 ans. Cho nên khi mà tôi ký tắt vào cái bản hiệp định thì tôi đã hết sức là vui mừng vì cái thắng lợi rất lớn đó của nhân dân chúng tôi. C'est pourquoi, au moment du paraphe, j'étais particulièrement heureux de constater cette victoire de notre peuple. Đó là đánh dấu một cái thắng lợi lịch sử trong cái lịch sử chống ngoại xâm của nhân dân chúng tôi hàng bao nhiêu thế kỷ nay. C'est là une victoire historique, la plus marquante dans l'histoire de notre lutte contre l'invasion étrangère depuis des siècles. Tôi trả lời câu hỏi thứ nhất của cô. Monsieur, oui, une autre question. Oui. Monsieur le Ducteau, votre espoir se porte-t-il maintenant vers la réunification du pays vietnamien? Cái niềm hy vọng của ông bây giờ có hướng về cái thống nhất Tổ quốc Việt Nam. Cái nhiệm vụ trước mắt của chúng tôi bây giờ đây đó là làm thế nào phải thi hành cho đúng và nghiêm chỉnh cái hiệp định đã được ký kết, mà không những về phía chúng tôi mà tất cả các bên đã được ký kết hiệp định đều cũng phải làm như vậy. Đó là cái nhiệm vụ trước mắt của chúng tôi. La tâche dans l'immédiat consiste à exécuter correctement et strictement l'accord signé entre les parties. Et c'est un engagement non seulement de notre part, mais aussi un engagement de la part de toutes les parties signataires. Và đồng thời đó chúng tôi đó xây dựng lại đất nước chúng tôi sau bao nhiêu năm chiến tranh tàn phá. En même temps, nous aurons à reconstruire notre pays dévasté après tant d'années de guerre. Trên cơ sở đó thì mới đảm bảo được cái nền độc lập, dân chủ và tiến tới hòa bình thống nhất đất nước. C'est seulement sur cette base que nous pourrons garantir l'indépendance, la démocratie et nous acheminer vers la réunification pacifique de notre pays. Và cái nguyện vọng thống nhất của toàn thể dân tộc chúng tôi là một cái nguyện vọng không có gì mà thay đổi được. Les aspirations à la réunification de notre peuple sont des aspirations les plus profondes